Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Như em biết là thứ năm vừa rồi chúng ta mới có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là cái phần sự kiện kỳ con mùa đông. Và liên quan đến cách chơi của cái phần sự kiện này thì mình cũng đã có một video về hướng dẫn cho em cách chơi. Và ngoài ra thì hôm qua mình cũng đã có một cái video về tính toán số token anh em có thể nhận được trong cái phần sự kiện kỳ con mùa đông này. Và nói chung là ở trong cái phần sự kiện này chắc chắn anh em sẽ nhận được phần thưởng cao nhất trong cái phần này là cầu thủ từ 102 đến 105. Tuy nhiên thì một cái phần nữa mà anh em quan tâm cũng rất là nhiều, đấy chính là trong cái phần phòng trưng bày này làm sao chúng ta có thể nhận được các cầu thủ 102, 103 hoặc là 104 hoặc là 105 trong cái phần phòng trưng bày này. Nói chung là cái phần này thì tất nhiên là nó sẽ dựa vào cái độ may mắn của anh em cũng như dựa vào những cái yếu tố khác như liên quan đến số điểm gem. Tuy nhiên thì tại video này mình cũng sẽ có một cái bảng full tính toán sơ qua về số điểm anh em hoàn toàn có thể nhận được free trong cái phần sự kiện này. Và chúng ta sẽ cần khoảng bao nhiêu cầu thủ, bao nhiêu gem để có thể nhận được những cầu thủ 105 hoặc là 104. Và tất nhiên là cái phần này thì mình cũng tham khảo của cái ông là FIFA Mobile Guide thôi. Tại vì là mình cũng chưa có thời gian để có thể tính toán hết tất cả những cái điểm này. Nhưng mà ông này cũng đã tính toán rất là chuẩn để em có thể tham khảo. Đầu tiên thì những cái điểm liên quan đến cái điểm Winter Wonder Token này thì hôm qua mình cũng đã có cái video cho anh em rồi. Chúng ta sẽ nhận được tổng cộng là 18.100 điểm. Và nếu như mà chúng ta tính thêm những cái điểm khác liên quan đến cái phần trao đổi trong phần cửa hàng nữa thì nhận được rất nhiều điểm. Nhưng mà thôi, nói chung là chúng ta sẽ nhận được tầm khoảng là 18.100 điểm. Và với việc là cần phải mở 15 hộp chúng ta sẽ chắc chắn là nhận được con hàng 102 đến 105. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua đến cái việc là chúng ta liên quan đến cái điểm sắc là cái điểm mảnh ghép để anh em có thể đổi được các cầu thủ trong cái phần là phòng trưng bày. Đây là cái bảng tính toán tất cả những cái điểm mảnh ghép mà anh em có thể nhận được hoàn toàn free trong cái phần sự kiện này. Chúng ta sẽ chưa liên quan đến việc là exchange cầu thủ, chưa liên quan đến việc là đổi những cái điểm gem. Đầu tiên thì trong cái phần là đăng nhập hàng ngày vào ngày 19 vừa rồi khi mà anh em vào game ấy, chúng ta nhận được con hàng là Kulusevski. Con hàng này sẽ có over là 95. Do đó thì anh em sẽ kiếm được là 5 điểm. Ngoài ra chúng ta có thêm cái phần giới thiệu trong cái phần sự kiện là kỳ con mùa đông khi mà anh em nhận được gói cầu thủ từ 95 đến 102 vào ngày 19 tháng 12 vừa rồi. Và nếu như mà anh em may mắn nhận được con hàng 102 thì anh em sẽ có thể đổi được là 25 điểm. Còn nếu như mà 95 thì sẽ nhận được là 5 điểm. Tức là cái phần cái cột cuối cùng này là cái phần mà tỷ lệ nhận được anh em sẽ dao động từ 5 điểm đến 25 điểm. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ có cái phần là quà tặng thời gian, chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 tuần. Trong cái phần là phần thưởng anh em sẽ nhận được các gói cầu thủ từ 98 đến 105 và số điểm random anh em nhận được là từ 10 đến 100 điểm. Và ngoài ra chúng ta có cái phần quà cuối cùng là con hàng từ 102 đến 105 anh em sẽ đổi được tối đa là dao động từ 25 đến 200 điểm. Ngoài ra nữa chúng ta có thêm cái phần là dốc chân trượt. Nếu như mà anh em mở được cái điểm là quà tặng 1 ấy, anh em sẽ nhận được gói cầu thủ từ 95 đến 103. Do đó thì cái phần cuối cùng này nó sẽ dao động từ 0 đến 3.500 điểm. Tức là anh em mà không mở được cái điểm quà tặng 1 thì em sẽ không có điểm nào. Nhưng mà nếu như anh em mở được full tất cả thì sẽ nhận được là 3.500 điểm. Nói chung là cái phần này mình thấy là cũng khá là nhiều. Tương tự chúng ta có cái phần là Winter Wonder Quest, tức là cái phần nhiệm vụ của cái phần sự kiện mùa đông này. Chúng ta cũng sẽ nhận được phần thưởng cuối cùng là từ 96 đến 105. Do đó số điểm dao động sẽ là từ 5 đến 200 điểm. Và cuối cùng chúng ta sẽ có thêm cái phần là chế độ thử thách. Cái phần này thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 tuần để em có thể cài cuốc và cầu thủ nhận được sẽ là từ 98 đến 105. Do đó thì số điểm dao động là từ 50 đến 1.000 điểm. Và cái ông này cũng có tính toán là số điểm ít nhất mà anh em nhận được free sẽ là 150 điểm. Tức là nếu như mà anh em cực kỳ đen thì em sẽ nhận được ít nhất là 150 điểm. Còn nếu như mà cái trường hợp perfect nhất, tức là trường hợp mà anh em nhận được tất cả các phần thưởng theo cái xu hướng là phải nói là tuyệt vời nhất thì em sẽ nhận được tổng cộng là 5.530 điểm. Do đó thì thực sự nếu như mà số anh em mà may mắn lắm ý, anh em có thể nhận được rất là nhiều con hàng 105 trong cái phần sự kiện này. Nhưng mà nói thật là cái phần đấy thì không bao giờ có anh em ạ. Và ông này cũng chốt lại một câu, đấy chính là ok, coi như là ông đen lắm đi thì ông sẽ không thể là nhận 150 điểm. Cái phần này phải nói cực kỳ đen đi thì ông sẽ dao động là tầm khoảng là 300 điểm. Thực ra mình nghĩ là cũng sẽ phải hơn chứ, tại vì là chẳng có nhẽ số của em lại cực kỳ đen như vậy. Nhưng mà thôi, coi như là chúng ta nhận được 300 điểm. Và tiếp theo thì với 300 điểm này chúng ta sẽ có một cái bảng tính toán. Cái bảng trên này là sẽ tính toán theo việc là anh em sẽ không cày cuốc gì bằng cái phần sự kiện mà anh em sẽ mở tất cả bằng điểm gem. Tuy nhiên thì mình thấy là trường hợp này nó rất là khó, khi mà mở bằng tất cả điểm gem thì nó sẽ hơi hên xui. Do đó thì mình sẽ đến cái bảng dưới cùng này để anh em có thể tham khảo. Tức là số điểm đen nhất anh em nhận được là 300 điểm. Chưa kể là anh em may mắn nữa anh em nhận được 500 điểm thì phải nói tuyệt vời. Còn nếu như mà không thì coi như là anh em chỉ được 300 điểm free trong toàn bộ sự kiện đi.
Thì với con hàng Cafu 105 anh em sẽ cần là 700 cái điểm mảnh ghép. Do đó thì sau khi trừ đi là 300 cái điểm nhận được miễn phí thì em sẽ cần là 400 điểm nữa. Và với 400 điểm này thì em sẽ cần phải mở 40 lần cái pack là 2.500 điểm gem ở trong cái phần store, tức là trong cái phần cửa hàng ấy, chúng ta có cái gói là 2.500 điểm gem để anh em có thể mở may mắn cầu thủ. Do đó thì để có thể nhận được con hàng Cafu này thì anh em sẽ cần là 100.000 cái điểm gem anh em mới có thể nhận được con hàng Cafu này, trong trường hợp số anh em đen cũng như là trong trường hợp mà anh em muốn mở con hàng này. Còn nếu không anh em muốn nhận con hàng Tonali chẳng hạn, Tonali thì chúng ta sẽ chỉ cần 250 điểm thôi. Do đó thì với 300 điểm chắc chắn là anh em nhận được con hàng Tonali 104 hoàn toàn miễn phí. Thực ra thì cái phần sự kiện này mình cũng đã dự đoán rồi, 104 là hoàn toàn trong tầm tay để em có thể nhận được, nhưng mà con hàng có ngon hay không và có chất lượng hay không thì chúng ta sẽ cần phải dựa vào cái số điểm mảnh ghép anh em cần. Ví dụ như chúng ta tham khảo con hàng là Neuer nhá, một con hàng GK mà cũng được anh em yêu thích khá là nhiều, thì em sẽ cần là 450 điểm. Do đó trừ đi 300 điểm anh em sẽ chỉ cần thêm là 150 điểm nữa thôi. Nên là anh em sẽ cần phải mở 15 ngày liên tiếp, chúng ta sẽ dùng cái gói là 2.500 điểm gem để có thể là nhận được con hàng Neuer, và số điểm gem anh em cần là 37.500 điểm. Hoặc là ngoài ra anh em có thể tham khảo thêm con hàng Toure này, con hàng Ginola hoặc là con hàng khác nữa, thì cái phần này chắc chắn là sang các tuần tiếp theo chúng ta sẽ có thêm những thẻ cầu thủ mới. Tuy nhiên thì em có thể áng chừng là với việc là chúng ta sẽ có 300 điểm miễn phí, chúng ta sẽ cần thêm bao nhiêu cái điểm gem nữa để có thể mở cái phần này thì anh em có thể cân đo đong đếm. Tuy nhiên thì mình thấy là anh em cứ chờ đến cuối sự kiện đi xem chúng ta sẽ được tầm khoảng bao nhiêu điểm free, và anh em sẽ đổi thêm một vài cầu thủ nữa thì 104 chắc chắn là nhận được. Còn những cái điểm gem này thì nếu như dùng 100.000 điểm gem để nhận được con hàng Cafu thì mình nghĩ là cũng hơi nhiều. Và ngoài ra thì sắp tới tháng 1 chúng ta có thêm cái phần sự kiện là Team of the Year, cũng là một cái phần sự kiện mà cực kỳ hot của FC Mobile. Do đó thì em nên cân nhắc thôi, chúng ta sẽ có thêm những cái gói cầu thủ trong cái phần trao đổi để nhận thêm rất nhiều những thẻ cầu thủ khác ngoài những cái bảng trên này. Bảng trên này chỉ là những cái phần của sự kiện thôi, chúng ta còn thêm những cái điểm khác như là chúng ta exchange cầu thủ trong cái phần trao đổi chẳng hạn, chúng ta vẫn có thể nhận được thêm những cái điểm nữa. Do đó thì ok, cái phần này thì em có thể tham khảo số điểm nhận được free rơi trung bình tầm khoảng là 300 điểm, và với những cái cầu thủ này thì em sẽ cần thêm những cái điểm gem nữa, thì em có thể tham khảo và đưa ra cho mình một cái chiến lược mà hợp lý nhất anh em nhé. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin ở trong game ngày hôm nay. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm lại một chút về cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông nhé. Có một cái phần nữa mà phần đầu mình quên không nói, đấy chính là trong cái chap về phần thưởng này có một điểm mà anh em cũng có thể tham khảo, đấy chính là hiện nay những cái cầu thủ từ 90 đến 103 này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho chúng ta trong việc là đổi sang những cái điểm mảnh ghép. Nên là trong quá trình mà làm mới ấy, thì anh em sẽ làm mới đến khi nào mà chúng ta có thể tìm được hộp quà bất ngờ là gói cầu thủ từ 97 đến 103 nhé. Hoặc là anh em nào mà săn đón con hàng là Marcelo đây chẳng hạn, thì anh em có thể làm mới đến khi nào chúng ta hiện con hàng Marcelo chúng ta mới đi mở. Tại vì là cái này là tùy anh em thôi, anh em có thể muốn thích cầu thủ từ 97 đến 103 hoặc là thích cầu thủ Marcelo, hoặc là anh em muốn là 2.000 điểm gem chẳng hạn, thì em có thể làm mới đến khi nào mà đáp ứng được cái mong muốn của anh em. Sau đấy thì em mới bắt đầu đi mở các ô ở bên này. Nói chung là nếu không thì em cứ nhận lung tung như mình thì mình cũng không có chiến lược gì nhiều, nên là mình cứ mở đến khi nào mà nhận được những cái phần thưởng ok thì thôi. Và ngoài ra thì trong cái phần thời gian quà tặng này chúng ta có cái gói cầu thủ như mình chia sẻ rồi, sẽ gói cầu thủ từ 98 đến 103 để anh em có thể là nhận được thêm các phần thưởng cũng như là đổi được sang các điểm gọi là điểm mảnh ghép. Và ngoài ra tuần sau thì hôm qua mình cũng đã show cho anh em cái bảng các cầu thủ trong cái phần phòng trưng bày của tuần thứ hai để em có thể nhận. Trong đấy thì có con hàng là Dennis Beckham, thì chúng ta chỉ cần 400 điểm thôi, mình nghĩ là cũng khá là ổn nha em ạ, anh em có thể tích trữ từ bây giờ. Và ngoài ra thì trong cái phần chế độ thử thách này hôm nay chúng ta cũng đã có thêm cái phần là thử thách cuối tuần để anh em có thể tiếp tục cài cuốc và nhận thêm các phần thưởng. Cụ thể thì sẽ có gói cầu thủ từ 93 và 95 này, chúng ta có thêm con hàng Marcelo để em có thể làm cái phôi nâng cấp cho các cầu thủ khác. Và ngoài ra nếu chúng ta có thêm cái phần là cái phần hiệp phụ này. Phần hiệp phụ này thì hôm nay chúng ta cũng đã mở thêm các phần mới trong cái phần là trên cùng này. Trong cái phần lựa chọn Giáng sinh này hôm nay chúng ta cũng đã có thêm các gói cầu thủ của sự kiện quả bóng vàng và sẽ rơi vào OVR từ 96 đến 105. Các vị trí sẽ là CM, CDM và CAM. Ok, mình thì cũng đang còn 12.500 điểm. Thực ra thì không phải còn đâu, mà trước khi làm video này thì mình cũng đã tính toán qua về cái điểm token này để có thể là đủ điểm là mà mở patch em ạ. Ok, trong cái phần này thì không có con hàng nào quá nổi bật, do đó thì mình sẽ nhận con hàng Tchouaméni. Thực ra cái phần này thì thôi, mình nghĩ là anh em nên thôi, anh em không nên cố làm gì, tại vì thực sự gói cầu thủ nó cũng
khá là fail. Và ngoài ra trong cái phần quà tặng ngày lễ này thì hôm kia anh em cũng đã nhận được một trong các phần thưởng như là điểm gem, điểm coin, cầu thủ Universal, ngoài ra nhận được thêm những cái điểm token hiệp vụ. Tuy nhiên thì cái phần này sẽ làm mới vào ngày 24 tháng 12, tức là vào ngày Giáng sinh cũng như là vào ngày năm mới, chúng ta sẽ tiếp tục làm mới để có thể nhận được thêm 2 gói phần thưởng trong cái phần này nữa. Và ngoài ra thì hết rồi nhỉ. Và ngoài ra thì nay mình thấy là cũng không có quá nhiều thông tin mới, trừ việc là chúng ta có thêm cái phần Star Pass mới để em có thể cày cuốc và nhận các phần thưởng. Trong cái phần này có con hàng câu cũng khá là ngon, thì anh em nào cần nạp cái pass này thì cũng có thể inbox gà. Tương tự trong cái phần sự kiện là bậc thầy danh hiệu này thì mình thấy là các phần thưởng cũng khá là ổn. Anh em nào đã cày cuốc hết xong các phần thưởng trong cái phần bậc thầy danh hiệu này để nhận được con hàng ASEAN thì cũng có thể inbox gà nhé. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài thông tin trong cái phần cửa hàng. Cụ thể thì trong cái phần này thì có cái gói này, lúc nãy mình cũng đã trong cái bảng tính toán của mình ấy, có cái gói là 2.500 này, anh em có thể thử mở để nhận được các gói cầu thủ, và từ đây thì anh em sẽ đi có thể đổi sang những cái điểm mảnh ghép. Tuy nhiên thì như mình chia sẻ, những cái điểm gem này anh em nên đa số anh em nên ưu tiên tích trữ sang cái phần sự kiện là Team of the Year. Cái phần sự kiện vào tháng 1 chúng ta sẽ có nhiều gói cầu thủ ngon và uy tín hơn. Do đó thì thời điểm hiện tại anh em có thể tham khảo một vài gói như là gói về liên quan đến FC Point, mở cái pack này. Pack này thì hôm qua mình chia sẻ là anh em có thể nhận được gói cầu thủ từ 103 đến 105, có thể bán được. Tuy nhiên thì anh em sẽ phải dùng khoảng là 8.000 cái điểm FC Point, nhiều nhất là 8.000 điểm FC Point để có thể nhận được full các phần thưởng. Còn nếu như mà anh em may mắn lắm, anh em mở một phát nhận được là con hàng này luôn thì phải nói là cực kỳ hên. Và anh em nào cần nạp FC Point thì cũng có thể inbox gà nhé, tại vì bên mình cũng có hỗ trợ nạp cho anh em. Và ngoài ra trong cái phần là bán chạy nhất này có cái gói là gói Lampard này, mình thấy anh em hỏi mình cũng rất là nhiều. Tuy nhiên thì nói thật, nếu như mà anh em muốn nạp thử, anh em muốn nạp để gọi là lần đầu tiên nhúng chàm vào việc là nạp game thì anh em có thể nạp thử cái gói này, nhận được 50 cái điểm FC Point và nhận được thêm con hàng Lampard. Còn nếu không thì thôi, tại vì con hàng này thì nó cũng hơi lừa đảo khi mà cầu thủ này sẽ có cái overall gốc là 99 và cũng đã được rank lên rank màu đỏ là 103 để anh em có thể là thích thú thôi. Chứ còn nếu không thì con hàng này mình thấy là với tầm bây giờ OR 99 thì nó cũng hơi khó sử dụng, nên là anh em nào mà quan tâm, anh em muốn thử nhúng chàm vào việc nạp game thì cũng có thể liên hệ gà để được hỗ trợ nạp. Còn nếu không thì anh em nên nạp những cái điểm FC Point để mở, hoặc nạp cái phần Star Pass cũng là một cái gói ổn. Ok, và mình thì như thường lệ thôi, mình sẽ dùng là 4.000 điểm gem để thử mở một gói xem là có nhận được may mắn hay không. Tại vì là cái gói 4.000 này sẽ nhận được cầu thủ có thể bán được. Và ngoài ra thì mình vẫn sẽ ưu tiên các gói cầu thủ trong cái phần sự kiện TOTI, sự kiện sắp tới anh em ạ. Ok, may mắn là có quốc cao, Thụy Điển, GK, Aston Villa, con hàng Osen. Thực ra thì trong cái phần sự kiện là kỳ quan mùa đông này, nói thật anh em là mình thấy rất nhiều cầu thủ nó khá là mới lạ, nó kiểu không theo cái format chung, có nhiều cầu thủ kiểu tên từ đâu anh em ạ. Nhưng mà thôi, dù sao thì cũng biết vậy. Tiếp theo thì sẽ vào cái phần trao đổi nhá. Nốt đi, cái phần trao đổi này thì cũng là một phần mà anh em có thể kiếm được những cái cầu thủ của sự kiện là kỳ quan mùa đông để có thể đi đổi thêm những cái điểm mảnh ghép. Tại vì trong phần này thì em sẽ dùng các cầu thủ của các phần sự kiện khác để đổi thôi, nên là anh em cứ tạm đi, mình cứ giả vờ thử đổi xem là liệu có nhận được hay không. Chứ còn trong cái phần sự kiện này thì mình cũng chưa mong chờ cầu thủ nào để có thể đổi. Hy vọng rằng các tuần tiếp theo trong cái phần phòng trưng bày sẽ có thêm những thẻ cầu thủ mới để săn đón thôi, chứ còn bây giờ thì cũng chưa săn đón cầu thủ nào cả. Cantona cũng là một con hàng ngon trong cái phần sự kiện này đấy anh em ạ. Chán nhở, thực sự luôn. Toàn con hàng lạ ấy. Camara 99 cũng được, 99 thì đi đổi được tầm khoảng là khoảng 10 điểm mảnh ghép, 97 thì mở được tầm khoảng 5 điểm mảnh ghép. Ok, nói chung là cũng không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Ok, và trên đây là vài thông tin về cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông liên quan đến cái phần tính toán của cái phần phòng trưng bày để em có thể đưa ra cho anh em những cái chiến lược tốt nhất để có thể nhận thưởng. Và ngoài ra thì anh em nào có nhu cầu nạp FC Point hoặc là Star Pass thì có thể inbox gà để được hỗ trợ nhé. Và video của gà cũng xin phép được kết thúc ở đây. Nếu như em thấy hay và hữu ích thì hãy để lại cho gà một like, một cái nhắc cảm ơn em. See you soon. Yeah.